Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món mới được làm từ bột nếp. Những viên bột nếp mềm dẻo kết hợp với phần nước súp đậm đà. Theo khẩu vị nhà Hana thì món này ngon hơn món bánh canh phồng tôm. Trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nước súp. Hana sử dụng 50g hành lá. Mình sẽ cắt và để riêng từng phần. Một nguyên liệu không thể thiếu để tăng thêm hương vị cho nước súp thì Hana dùng 30g gừng. Sau khi gọt vỏ thì mình sẽ đem đi cắt sợi. Phần nấm đông cô, Hana sử dụng 10g nấm đông cô khô. Cho nước nóng vào, mình ngâm 10 phút cho nấm mềm, đem rửa sạch và cũng cắt sợi. Và 50g hành tây cắt nhỏ, 120g cải thảo, 50g cà rốt, 100g củ cải trắng. Phần thịt gà, Hana sử dụng 200g thịt đùi gà. Mình sẽ đi lóc xương và cắt nhỏ. Phần thịt thì cô bác, anh chị và các bạn để trong tủ lạnh một chút mình dùng sau. Phần xương thì mình sẽ để lại một chút mình nấu nước dùng cho ngọt. Tôm thì Hana sử dụng khoảng 12 con tôm. Cô bác, anh chị và các bạn ăn nhiều thì mình dùng thêm. Tôm thì Hana sẽ lột bỏ đầu và vỏ. Phần thịt thì mình sẽ để một chút mình nấu. Phần vỏ tôm thì mình sẽ để nấu nước dùng để cho ra chất ngọt. Sau khi lột xong thì mình cũng đem đi rửa thật là sạch một lần nữa. Tiếp theo, mình sẽ bắt một cái xoong nhỏ lên bếp, đun nóng một muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình sẽ cho một ít đầu hành lá và một ít gừng vào phi thơm. Kế tiếp, mình sẽ cho vỏ tôm và đầu tôm vào, xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Mình làm như vậy thì phần nước dùng rất là thơm mà không có mùi tanh. Cho phần xương gà vào và chế thêm 1 lít nước, đậy nắp lại nấu sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ đi hớt bọt và hạ lửa nhỏ, nấu thêm 15 phút nữa để cho ra chất ngọt. Trong khi hầm xương thì mình sẽ đi làm bột. Hana sử dụng 5g bột gạo cho vào cái xoong nhỏ, thêm 100g nước khuấy đều. Và 1 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ bắt xoong bột lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi xoong bột sôi thì tắt bếp. Phần bột nếp, Hana sử dụng 200g. Sau khi mình khuấy xong hỗn hợp bột gạo thì mình sẽ cho vào lúc bột còn nóng, vừa cho vừa khuấy. Mình sẽ dùng tay vừa trộn vừa chà bột để cho phần bột với hỗn hợp bột gạo thật là hòa quyện và tơi ra. Công thức này lúc trước Hana đã chia sẻ rồi. Bây giờ Hana làm lại một lần nữa với cách luộc bột sao cho viên bột mềm dẻo mà không bị nhão. Sau khi trộn đều bột thì mình sẽ cho vào từ từ 95g nước ấm. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho một lần.
và dùng tay nhồi thành một khối dẻo mịn. Bột này có thể là hơi khô một xíu so với bột lúc trước, Hana chia sẻ. Bọc kín bột lại và mình để khoảng 15 phút cho bột nở. Phần nước lèo, sau khi mình hầm được 15 phút thì mình sẽ vớt phần xương và vỏ tôm ra. Phần nước mình để lại một chút, mình nấu nước súp. Kế tiếp, bắt một cái son lớn lên bếp, đun nóng một muỗng canh dâu. Khi dầu nóng thì mình sẽ cho hết phần đầu hành lá và gừng dao, thêm hành tây dao, phi cho hỗn hợp thơm. Tiếp tục cho phần nấm vào đảo đều khoảng 1 phút nữa. Tiếp tục cho củ cải trắng, cà rốt vào, mình cũng xào khoảng 1-2 phút nữa. Phần nước dùng lúc nãy mình nấu, cô bác anh chị và các bạn nhớ lọc qua đây. Nếu thiếu thì cô bác anh chị và các bạn cho thêm nước. Với 200g bột thì Hana sẽ cho thêm 200g nước nữa. Sau đó mình sẽ đậy nắp lại nấu cho sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra hớt bọt. Nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường cát, 2 muỗng cà phê nước tương loại nhạt, 1/4 muỗng cà phê muối. Cô bác anh chị và các bạn nhớ nêm theo khẩu vị của gia đình, vì có thể Hana ăn ngọt hoặc mặn hơn. Khuấy đều cho phần cải thảo và thịt gà, tôm vào, nấu cho tới khi thịt và tôm chín hoàn toàn. Để chống dính cho những viên bột, Hana sử dụng một ít bột nếp làm bột áo. Bột sau khi để được 15 phút thì mình sẽ đem ra lăn hình trụ dài và cắt mỗi viên khoảng 5g. Mình chia sẵn những viên bột thì phần tạo hình rất là đều và rất là nhanh. Trong khi tạo hình, cô bác anh chị và các bạn nhớ lắc nhẹ mâm bột để chống dính. Sau khi tạo hình xong thì mình sẽ dùng rây để loại bỏ phần bột thừa. Trong lúc tạo hình, cô bác anh chị và các bạn bắt sẵn một son nước. Sau khi nước sôi lăn tăn thì mình cho vào 1/4 muỗng cà phê muối và cho phần bột vào. Cô bác anh chị và các bạn mình đừng để nước sôi thì phần bột cho vào không bị dính lại. Khuấy đều một lần nữa. Mình sẽ nấu ở lửa vừa cho tới khi những viên bột nổi lên hoàn toàn. Kế tiếp, mình sẽ cho vào khoảng 30g nước lạnh. Khuấy đều. Mình sẽ cho như vậy thêm 2 lần nữa, tổng cộng là 3 lần. Mình làm như vậy thì những viên bột bị sốc nhiệt, phần bột sẽ dẻo mềm để nguội không bị cứng. Sau khi cho vào 3 lần thì mình đun sôi lại một lần nữa và vớt ra, cho vào tô nước lạnh để cho nguội. Những viên bột sau khi nguội thì mình sẽ vớt ra ngoài và để ráo.
cho hết những viên bột vào son nước leo khuấy đều và mình sẽ đun sôi trở lại. Và cho hết phần hành lá còn lại, một ít tiêu vào, trộn đều thì mình tắt bếp. Và đây là một món súp được làm từ bột nếp. Hana vừa chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn. Với cách luộc bột như vậy thì những viên bột vừa bóng đẹp vừa dẻo mềm. Với phần nước súp theo khẩu vị của Hana thì vừa ăn, cô bác, anh chị và các bạn có thể thay đổi theo gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ ba tuần sau.